Còn mấy này thôi là hết đi chị. Cái lấy cho chị. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 này lại. Chắc phải để 2 túi nhỉ. 3 túi.
đẹp chị ạ. Cái phần này đẹp hơn con. Thế đâu em ạ. Cân đấy. Ủa, nó cho nó đủ 5 cân đi. 5 cân là bao nhiêu tiền em? 75.000. Mua măng đi chị ơi. Măng bán thế nào đấy? Em bán 15.000 một cân chị ạ. Chị gửi nhé. Vâng, em chị. Đây đây, mọi người. Cái làm đấy cứ tính cho chị 20.000 đi. Đấy.
này kiểu khóc lại bạn đúng này anh mà mình kiểu khóc